Mình không dám tưởng tượng luôn, trong khu rừng thế này không biết có bao nhiêu loại nấm nữa. Môi trường này chẳng phải là thiên đường của nấm dại sao? Có cả nấm tán vàng và cả nấm gan bò cuống đỏ to bằng cổ tay. Đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng trong khu rừng này thôi. Không nói nhiều nữa, nhân lúc sương mù còn dày, mình chính thức vào rừng nguyên sinh hái nấm. Trời quả nhiên khó lường. Mới đi được 1 tiếng thì mưa ào xuống rồi. Rừng sau cơn mưa lớn, nấm thường mọc rất nhanh. Đây là loại nấm có độ đàn hồi cao, là nấm răng cam, nó không độc nhưng rất cứng và đắng. Đây là nấm cộng sinh. Nhìn qua trông giống nấm linh chi. Nhưng linh chi làm gì dễ hái như thế này chứ? Màu đen nhìn cũng hơi đáng sợ ha. Trời ơi, đúng là không uổng sức công phí, cứ như là vô tình lại có được vậy đó. Chỉ đi có 2 tiếng mà đã phát hiện được rồi. Không kìm được phải chụp mấy tấm. Một cây nấm gan bò cuống đỏ nặng tới gần 1 kg. Thật sự là to kinh khủng, một nồi cũng không chứa nổi, cười muốn rách miệng luôn. Một cây thôi cũng đủ cho 2 người ăn rồi đó, ha ha ha. Mau nhìn xem mình lại thấy gì nè. Đây là nấm mọc cẩu, thường được ngâm rượu, dùng để tăng cường sinh lý nam giới, thường mọc thành cụm dưới tán cây to, nơi ẩm và ít ánh sáng. Nó kỳ sinh trên rễ cây gỗ lớn trong rừng. Trong các lễ hội của người Dao, nấm mọc cẩu được coi là vật quý của rừng. Còn đây là nấm ruby bowlit, mùi vị dễ chịu, xào lên ăn ngon nhưng có mùi hơi giống xà phòng, nhưng nhớ phải nấu chín kỹ nhé. Loại này cũng ăn được, là loài nấm mùa hè thường mọc ở bìa rừng, công viên hoặc bãi cỏ có cây rụng lá, nhưng khi bị tổn thương thì không đổi màu. Trời ơi, cả đống nấm ruby bowlit luôn nè. Thật sự tim đập thình thịch, tay run luôn rồi. Loại mới bung tán thế này là ngon nhất đó. Khi bạn ấn nhẹ hoặc cắt phần ống nấm, nó có thể chuyển sang màu xanh lam nhạt do phản ứng oxy hóa giữa các hợp chất phenolic và không khí. Một bụi thế này chắc cũng được gần ký rồi. Trên kia còn thêm một cây nữa, mang về luôn. Cây này trông vẫn còn non, cũng là hàng tuyển đấy. Haha, còn thêm một cây nữa nè. Dầu kỳ cỡ nào cũng không thoát khỏi tay mình đâu. Tìm kỹ thêm một chút, đó là quanh đây còn nữa. Đứng dậy nhìn quanh, lại phát hiện thêm rồi. Trong tầm mắt mình thì không cây nào thoát được đâu, không sót cây nào hết. Cây này chất lượng thật sự tốt. Tổng cộng nhặt được 8 cây. Thỏa mãn quá trời, được nửa giỏ rồi. Loại này trông như lòng đỏ trứng rơi xuống đất vậy. Người ta gọi là nấm trứng gà. Nó từng được xem là biểu tượng của sự sang trọng và quyền lực trong các bữa tiệc quý tộc thời cổ. Đây là món ăn thượng hạng chỉ dành cho giới quý tộc. Không ngoài dự đoán, đây cũng là nấm ruby bowlit, một cặp sinh đôi luôn. Trời ơi, đúng là không thể tin nổi. Cảm giác như mình đang bước vào thế giới cổ tích vậy. Khắp nơi toàn là hoa tươi, đẹp quá trời luôn đó. Không chỉ phong cảnh đẹp như tranh, mà dưới đất còn có rất nhiều nấm. Đất màu mỡ như này mới mọc được nấm to cơ đó chứ. Nhìn là biết đất này trồng hoa chắc cũng hợp lắm. Nhưng hôm nay mục tiêu là hái nấm. Chỉ cần nấm thôi, mấy cái khác không cần. Cái nấm đen thui này nè, nhìn xấu vậy thôi, chứ ăn cũng ngon đó. Là nấm thông đen, cũng thuộc họ nấm gan bò. Ủa cái gì kỳ vậy trời, trên đất lại nằm sẵn một cây nấm bị người ta hái. Nhìn tình trạng chắc cũng bị bỏ đó khoảng 5 tiếng rồi. Đúng là phí của trời mà. Đây là nấm cà rừng ngon lắm đó. Hơi mịn như nhung khi non, cứng dần khi già. Cái này chắc chắn là đầu lâu của con dê rừng rồi. Quăng xa ra kẻo dọa người ta sợ. Nhìn nè, cái này còn to hơn cả mặt mình. Trông giống nấm linh chi ghê. Nếu mà đúng là linh chi thật thì mình phát tài luôn rồi còn gì. Đây là loại nấm cổ linh chi, không ăn được do thịt nấm cứng và đắng. Haha, nguyên gia đình 4 cây đứng cạnh nhau, đẹp ghê. Lịch sự chụp tấm hình cái đã, có nhẹ như chào hỏi vậy. Đây chính là nấm trứng gà đã trưởng thành, là một trong số rất ít loài thuộc chi Amanita có thể ăn được. Ăn vào vị ngọt thanh, thơm ngon cực kỳ. Ai từng ăn rồi cũng khen ngon hết. Loại này có giá tầm 300.000 tùy vào hàng sấy, hàng tươi. Tùy vùng mà giá cũng khác nhau một chút. Giá này chỉ để tham khảo thôi nha. Thường mọc ở rừng xôi, rừng rè hoặc rừng thông ôn đới. Cây to thế này là bạn đang cố dụ mình hả? Sợ người ta không thấy bạn luôn đó. Một cây nấm gan bò khổng lồ. Nhưng loại này thì không ăn được đâu. Mấy bạn nhìn chỗ này nè, quá trời luôn. Vài mét vuông toàn là nấm mồng gà giả. Giống như là vào vương quốc nấm vậy đó. Cảm ơn mẹ thiên nhiên cho mình trải nghiệm nhặt nấm mỏi tay luôn. Thật sự là nhặt hoài không hết, nhiều đến mức không đựng nổi luôn. Giỏ và sọt đều đầy, phải lấy thêm bao mới đủ. Cuối cùng toàn bộ phải cho vào túi mang về. Mỗi lần thu hoạch xong về nhà, Tiểu Bạch lúc nào cũng về trễ nhất. Không ổn rồi, hình như Tiểu Bạch bị thương, ai làm vậy chứ? Trên đường về, phong cảnh vẫn đẹp như tranh. Nhưng bạn mình thì nói trong rừng đáng sợ quá, bảo là lần sau không dám đi nữa. Mau chạy đi, có người đang hái nấm trong ổ nấm của mình. Mình lo quá, cắm đầu chạy vào rừng luôn.
May mà hôm nay mình mang theo 2 trợ thủ, dẫn đi theo cho biết này biết kia, có kiến thức sinh tồn. Không ngờ vừa mới lên núi đã phát hiện. Ôi chao, một cây khổng lồ luôn, ha ha. Dùng hai tay mà nhổ. Dùng sức, cố lên. Chưa ăn cơm hả? Kéo không nổi, thật sự kéo không nổi luôn. Trợ thủ đắc lực đây. Nấm can bỏ mũ cam vào giỏ thôi, là nấm ăn được tốt, hương vị nhẹ, thịt săn chắc. Không nên ăn sống hoặc nấu chưa chín kỹ, dễ gây rối loạn tiêu hóa. To không, ha ha. Lại thêm một cây nữa, đem về hầm với canh gà ngon hết sảy. Ha ha, cây này vừa mới chui ra khỏi đất nè, là nấm trứng ngỗng đó. Mùi vị của nó cực kỳ ngon luôn, ai từng ăn rồi đều biết. Chỉ có thể nói một chữ, ngon. Còn đây là nấm la kèn, ăn vào giòn, trơn, rất tám miệng. Loại nấm bầu lít hồng ngọc hơn 350.000 mỗi kg dễ dàng nhặt được luôn. Con gái mình cũng phát hiện một cây, cũng là bầu lít hồng ngọc luôn. Vừa hay, mình muốn con hiểu thêm về cách mà những cây nấm mới sinh ra. Ở nhà thì ngồi không yên, vào rừng thì lại tập trung học được. Đây chính là sức hút của thiên nhiên ha. Để nói cho con nghe, bao tử nấm lan truyền như thế nào nhé. Khi nấm chín, bao tử nằm dưới mũ sẽ rụng ra hoặc được gió cuốn đi. Khi rơi xuống đất ẩm, bao tử bắt đầu nảy mầm rồi lớn lên thành cây nấm mới. Hai người đừng lề mề nữa, nhanh hái xong rồi về học bài đi. Nhanh đi hái nấm trong ổ nấm của mình thôi, không thì mấy người khác hái hết mất. Vừa chạy tới ổ nấm khác, không ngờ lại thấy cây nấm trứng ngỗng đỏ đẹp như vậy. Chạm nhẹ tay vào, tâm trạng vui không tả nổi. Lễ phép vỗ nhẹ một cái để đánh thức nó. Lại phải dùng tay trần đào nấm rồi. Đất ở đây màu mỡ nên mới mọc được nấm to như thế này. Khi nấu chín, thịt nấm mềm, hơi giòn, có hậu vị giống hạt dẻ, ít calo, nhiều chất xơ nên tốt cho hệ tiêu hóa và người ăn kiêng. Còn được gọi là nấm trứng ngỗng hoặc nấm trứng gà. Nhìn kìa, phía trước có người cùng nghề. May thật đấy. Một cây nấm gan bò cuống đỏ to như vậy mà họ không thấy. Xem ra hôm nay mình gặp may rồi. Mang em về nhà cho tắm dầu nóng nhá. Lại là một cây nấm bò cực to nữa. Vỗ nhẹ để thể hiện sự tôn trọng. Nhìn đẹp nhưng không ăn được đâu. Còn đây là nấm mỡ gà ngon tuyệt cú mèo. Tiếc là chỉ hái được một cây thôi. Thấy đỏ đó tưởng là nấm gan bò cuống đỏ, hóa ra nó còn quý hơn nữa, nấm ngọc cẩu. Không chỉ giúp bổ thận, tráng dương mà còn hỗ trợ cân bằng nội tiết cho phụ nữ sau sinh. Chính vì vậy mà dân gian mới gọi nó là nấm của sự hồi xuân. Ổ nấm này to ghê luôn, nhìn là biết đã chín rồi. Nghe nói trên thị trường bán hơn 350.000 một cân đó. Nấm san hô vàng này còn nhỏ quá. Đừng hái vội, đợi nó lớn thêm rồi quay lại sau. Không ngờ lại mưa rồi. Dù mưa to cỡ nào cũng không cản nổi mình. Quyết tâm hái nấm trên núi. Lại thêm 2 cây nữa. Nấm bầu lít hồng ngọc hảo hạng, cong luôn. Quay người lại thấy thêm một cây nữa. Cây này chất lượng còn tốt hơn. Hôm nay may mắn ghê. Lại phát hiện thêm 3 cây nữa, toàn là hàng tuyển chọn. Vừa mới mọc lên thôi. Mưa càng lớn thì nấm mọc càng nhanh. Ba anh em này, theo mình về nhà nào.